Xin chào mọi người hâm mộ Dragon Ball, chúc các bạn có một ngày tuyệt vời. Nếu những ai đã xem xong Super Dragon Ball Hero tập 4 thì ở phần cuối bộ phim chúng ta có thể nghe lời dẫn chuyện của Goku nói chiến binh hùng mạnh nhất Super Saiyan 4 Vegito. Đúng vậy đó, điều này chính xác. Super Saiyan 4 Vegito đang được xuất hiện trong Dragon Ball Hero tập 5. Bây giờ, tập 5 sẽ được phát sóng vào ngày 28 tháng 10 vào chủ nhật tuần này. Ngoài ra, mình có một số thông tin spoiler cho tập tiếp theo. Vì vậy hôm nay, chúng ta sẽ đến với video thảo luận những chi tiết được tiết lộ sắp diễn ra trong Super Dragon Ball Hero tập 5 nhé. Dịch giả Herm 98 trên Twitter đã có bản dịch spoiler tập 5. Tập 5 mô tả đầy đủ như sau. Super Dragon Ball Hero tập 5, chiến binh hùng mạnh nhất, Vegito Super Saiyan 4. Nhận thấy sự bất thường xảy ra ở Prison Planet, Vegeta Seno và Goku Seno đến cứu nguy cho Goku và đồng bọn. Để đối phó với sức mạnh vô cùng lớn của Coomer, họ đã sử dụng Botara để hợp thể. Chiến binh mạnh nhất xuất hiện. Đúng vậy, Vegito sắp xuất hiện nhưng trong một hình dạng mới. Trong Dragon Ball Hero tập 4 thì Vegito đã bị tách ra bởi vì phải đối mặt với một con khỉ Ozaru khổng lồ do Coomer biến hình. Goku đã sử dụng Kaioken lần 20 và con Ozaru vẫn không bị sao cả, chỉ đến khi Phư can thiệp và lấy đi mặt trăng nhân tạo trên bầu trời. Điều này khiến cho Coomer biến đổi trở lại và Goku lại đối đầu với Coomer một lần nữa. Ngay cả trong hình dạng cơ bản của Coomer như chúng ta đã thấy trước đây thì Super Saiyan Blue Kaioken của Vegito vẫn không áp đảo được Coomer. Do vậy, khi Coomer trở lại trạng thái thường thì hắn rất mạnh. Chúng ta có thể thấy được Goku đã trở lại trạng thái Super Saiyan God. Vậy Goku sẽ làm gì trong trạng thái Super Saiyan God của anh ấy? Theo logic thì Goku God vẫn sẽ bị ăn hành bởi Coomer. Tại sao lại thế? Bởi vì ngay cả Vegito Blue Kaioken cũng không thể hạ gục được Coomer. Vậy Goku trong dạng Super Saiyan God của anh ta sẽ làm gì với Coomer? Mình không nghĩ Goku sẽ tạo ra bất ngờ gì. Vì vậy, sau khi bị đánh bại bởi Coomer, đây là khi Seno Goku sẽ xuất hiện trở lại. Trước đây, chúng ta đã thấy Seno Goku trong tập đầu tiên của Dragon Ball Hero, nhưng sau đó anh ấy đã biến mất trong vài tập tiếp theo. Vì vậy, rất nhiều người hâm mộ thích Seno Goku, chủ yếu là tính cách của anh ấy. Anh ấy rất nghiêm túc và mạnh mẽ, chúng ta muốn nhìn thấy anh ấy nhiều hơn. Seno Goku sẽ trở lại tập 5 của Dragon Ball Hero. Spoiler cũng cho chúng ta biết rằng Vegeta Seno và Goku Seno đến cứu nguy cho Goku và đồng bọn. Để đối phó với sức mạnh vô cùng lớn của Coomer, họ đã sử dụng Botara để hợp thể. Chiến binh mạnh mẽ nhất xuất hiện là Vegito Super Saiyan 4. Cho đến nay, anime quảng bá cho trò chơi Super Dragon Ball Hero đã làm khá tốt trong mục đích quảng bá game, nhưng điều này lại khiến cho người hâm mộ lầm tưởng và hay so sánh tranh luận. Những nhân vật như Coomer hay Super Saiyan 4 Vegito chỉ là sản phẩm trong game Dragon Ball Hero mà thôi. Vì thế chúng ta không nên so sánh sức mạnh của Vegito Blue với Vegito Super Saiyan 4 hay những nhân vật trong này, bởi vì nó không theo mạch truyện chính. Đây sẽ là tập phim giải trí trước khi bộ phim chính thức được chiếu vào 14 tháng 2 năm nay. Đó là bộ phim Dragon Ball Super Broly. Hãy cùng đón xem các tin tức mới nhé.